chào mọi người. Hôm nay mình lại tiếp tục mình review con cắt nhôm Hitachi lưỡi 255 cho mọi người xem. Con này thì còn rất đẹp, còn cái đế nó là đế gen nữa, nó chắc chắn lắm. Tôi quay cận cảnh cho mọi người xem. Đây, cái là đế gen. Con này thì nó xây được hai bên 45 độ. Đây. Xây qua hai bên, xây qua ngay kịch cho mình khóa lại. Con này nó còn rất đẹp nha mọi người. Ốc bảy màu còn đầy đủ hết, chắn gió, chắn bùn gì, chắn đây. Bảo vệ là vẫn còn luôn. Ốc bảy màu vẫn còn. Đây là cái mã đó là nha mọi người. Lưỡi 255 này, C10, đây là C10 FB, đều 100V luôn. Con này cái lưỡi nó còn rất là đẹp luôn mọi người. Kim còn rất là còn nguyên luôn, nhìn nó xé vậy chứ mà cái lưỡi nó còn nguyên hết nè. Đó. Đó. Con này cắt nhôm, con này cắt gốc chuyên cắt nhôm, nhưng mà thật sự thì cắt nhôm, cắt gỗ, cắt gì cũng được, cắt nhựa gì cũng được luôn, tùy theo nhu cầu mọi người xài thôi. Thôi tổng quan cho mọi người xem. Tí xíu nữa mình test cho mọi người xem. Đó. Còn đầy đủ đồ. Con này còn rất đẹp. Đế gan. Con này nó cũng khá nặng với nhau rồi. Tại cái đế nó gan chắc chắn đó. Cái con đẹp này thường thì cũng lâu lâu mới có một con đẹp. Chắn bảo vệ là còn hết rồi. Còn đây mọi người thấy đây cái lưỡi quay qua cái đấy. Lưỡi nó hợp kim còn nguyên, không mẻ răng nào luôn. Rất đẹp. Thường thì mọi người mua mấy cái cắt góc á, thì nó không có cái cần này, nó không có cái cần này. Thường này nó có chia 45 độ thôi, nó không có cái cần này. Nó là nếu về 45 độ thì mình cầm cho nên mình xây thôi, thấy nó cũng bất tiện. Nhưng mà thằng này thì nó có cái cần gạt đây, khóa luôn, lóc lại, gạt qua, lóc lại, cắt, gạt lại, lóc, cắt. Cho nên con này nó cũng hoàn hảo. Rồi, giờ mình test cho mọi người xem nha. Rồi, đầu test cho mọi người xem đó. Còn thắng nha mọi người. Phúc nhôm, cắt thử cho mọi người xem.
Dạ mình không có khúc nhôm nào hết. Tức là chuẩn bị tốt. Lý là mình phải có khúc nhôm cắt thử, nhưng mà cũng không sao, cắt gỗ cũng được, cắt gỗ sẽ chơi. Cắt gỗ thì nó quá ngọt rồi. Nhôm mình thử cắt ngon. Thôi không sao, thì mình cứ test gỗ là được rồi. Giờ mình cắt 45 độ. Nói chung cắt vậy là cũng hoàn hảo à. Nó đi dưới miếng bây giờ. Rồi. Tại cái lưỡi mình lấy lên sớm quá đó. Dưới miếng cái này. Đó, bởi vì mình cắt á, mình nhớ là mình sắn cái lưỡi xuống cho nó hết, khoan lấy lên cho nó đứt. Đó, còn miếng này mất công nó không ngay nhưng mà nó vẫn hoàn hảo. Đó. Đẹp long lanh không, sắc rạc. Thường thì mấy cái máy về á, thì mình ở đây nó không còn độ sắc cạnh nữa. Ở đây nó còn cái lưỡi này còn cái đấy. Đây là lưỡi cắt nhôm này nha mọi người. Mình để ý cái lưỡi này là mốt phân biệt là cái lưỡi là lưỡi cắt nhôm. Đây. Ở đây là cũng là lưỡi cắt nhôm. Đây.
Đây là cái lưỡi cắt nhôm dĩa này, cái dĩa này là dĩa 305, còn cái này là 255. Đây, cái răng cắt nhôm này. Đó. Răng cắt nhôm nó nhìn nó thon thon mà nó dài dài, còn cắt gỗ thì nó không có giống vậy. Đây có lẽ là cắt gỗ, là cắt gỗ. Rồi xong, video tới đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người. Mọi người nhớ ủng hộ kênh mình nha. Video kế tiếp của mình chắc có lẽ mình sẽ review con cắt nhôm luôn, y về luôn mà nó to hơn. Lưỡi nó là 380, con nó bự lắm mà cũng đẹp lắm, cũng thắng thiết, máy rất là êm, thắng thiết còn luôn. Rồi video sau là mình sẽ quay mình sẽ quay video con cắt nhôm đó. Rồi, cảm ơn mọi người.